Xin chào các bạn, chào mừng quý vị đã ghé thăm kênh Nagi Kiếm Hiệp và Huyền Sử. Hôm nay, chúng ta bắt đầu hành trình khám phá nhan sắc và số phận của những mỹ nam trong thế giới kiếm hiệp Kim Dung. Nếu các mỹ nhân là những đóa hoa diễm lệ thì các mỹ nam lại giống như bonsai, đẹp hoàn hảo, nhưng số phận thì bị cắt tỉa không thương tiếc. Ở phần 1 này, chúng ta sẽ gặp 5 mỹ nam cực phẩm. Với nhan sắc khiến cả giang hồ rung chuyển. Họ không chỉ đẹp trai mà còn mang trong mình những câu chuyện đầy bi kịch và éo le. Liệu bạn có đoán được những ai sẽ góp mặt không? Hãy cùng bắt đầu khám phá ngay bây giờ nhé. Trịnh Khắc Sản, Lộc Đỉnh Ký. Trịnh Khắc Sản, một gương mặt sáng giá trong danh sách các soái ca bị ngược của Kim Dung, được nhớ đến không chỉ bởi ngoại hình đẹp trai xuất sắc mà còn bởi chuỗi bi kịch oái oăm trong cuộc đời. Là con trai thứ hai của Trịnh Kinh và cháu nội của Trịnh Thành Công, vị danh tướng lừng lẫy thời nhà Minh, Trịnh Khắc Sản sinh ra đã ngậm thìa vàng. Sau khi quân Thanh truy đuổi, gia đình anh chuyển toàn bộ lực lượng sang Đài Loan, biến nơi đây thành căn cứ địa vững chắc. Nhờ vào nét phong lưu và vẻ ngoài hào hoa, Trịnh Khắc Sản nhanh chóng trở thành chàng trai trong mộng của biết bao thiếu nữ. Trong đó, A Kha là người si mê anh đến mức bất chấp mọi hiểm nguy, thậm chí sẵn sàng sống chết vì tình yêu. Nhưng đời không phải lúc nào cũng như tiểu thuyết ngôn tình. Giang hồ vốn hiểm ác, và tình trường lại càng lắm bất trắc. Điều tồi tệ nhất xảy ra khi Trịnh Khắc Sản đối đầu với Vi Tiểu Bảo, bậc thầy của những màn đá đen ngoạn mục. Với tài khua môi múa mép và hàng loạt chiêu trò khó lường, Vi Tiểu Bảo không chỉ phá bĩnh chuyện tình cảm của Trịnh Khắc Sản mà còn khiến anh phải trải qua hàng loạt lần lên voi xuống chó. Vẻ ngoài hào nhoáng như tượng ngọc của chàng trai này cũng chẳng thể cứu anh thoát khỏi số phận đầy nghiệt ngã. Người ta thường bảo, đẹp trai không phải lúc nào cũng là một cái phúc, và Trịnh Khắc Sản chính là minh chứng sống động cho chân lý đó. Đời anh không chỉ bị đì không thương tiếc, mà còn đầy những khúc quanh khiến ai nghe qua cũng phải thở dài, đúng là oan trái thay cho một mỹ nam. Dương Khang, anh hùng xạ điêu. Dương Khang, một trong những nhân vật khó quên nhất của anh hùng xạ điêu, là biểu tượng của sự phong lưu và tài trí. So với Quách Tĩnh, một kẻ mồ côi phải bôn ba khắp giang hồ, thì cuộc đời Dương Khang lúc khởi đầu thật sự là một trời, một vực. Sinh ra trong nhung lụa, chàng được sống trong cảnh ăn sung mặc sướng, tận hưởng vinh hoa phú quý với tư cách là tiểu vương gia của Hoàn Nhan Hồng Liệt. Nhưng nhắc đến Dương Khang thì không thể không kể tới chuyện tình éo le với Mục Niệm Tử. Trong một lần nàng tổ chức tỷ võ kén chồng, chỉ cần nhìn thấy vẻ ngoài điển trai hào nhoáng của Dương Khang, trái tim nàng lập tức rung như chuông chùa. Đến mức, Niệm Tử chẳng ngại ngần vượt nghìn dặm để sát cánh bên người mình yêu. Thậm chí, nàng còn tình nguyện trao cho Dương Khang điều quý giá nhất của đời người con gái. Một minh chứng cho tình yêu mãnh liệt, đầy hy sinh. Nhưng đời đâu như mơ, Dương Khang, vốn được hưởng mọi điều tốt đẹp, lại chẳng biết quý trọng. Thay vì sống yên ổn, anh lại thích chơi lớn khi đối đầu với Hoàng Dung. Kết quả, một cú phản đòn chí mạng không chỉ lấy đi tính mạng mà còn để lại trong lòng độc giả sự tiếc nuối cho một nhân vật phong lưu nhưng bạc mệnh. Người ta thường nói, đẹp trai chưa chắc đã gặp may, và Dương Khang chính là minh chứng hoàn hảo. Dù thông minh và cuốn hút đến đâu, số phận của anh vẫn chỉ là một bi kịch đầy cay đắng. Viên Thừa Chí, Bích Huyết Kiếm. Viên Thừa Chí, chàng trai khiến cả giang hồ ngưỡng mộ không chỉ bởi võ nghệ mà còn bởi khí chất ngời ngời. Là con trai của Viên Sùng Hoán, một danh tướng lẫy lừng cuối thời nhà Minh, Thừa Chí được trưởng môn phái Hoa Sơn, Mục Nhân Thanh, nể tình phụ thân mà nhận làm đệ tử. Dưới sự dạy dỗ nghiêm khắc, chàng không chỉ luyện được võ công cao cường mà còn sở hữu một phong thái đầy khí chất, khiến ai gặp cũng phải siêu lòng. Khi trưởng thành, Thừa Chí nhanh chóng trở thành hình mẫu soái ca trong mắt các thiếu nữ. Hạ Thanh Thanh, một cô gái thông minh và cá tính, ngay lần đầu gặp mặt đã đổ dạp trước vẻ phong độ và dung mạo khôi ngô của anh. Nhưng đời đâu yên bình thế, từ đâu bỗng xuất hiện một nàng công chúa Trường Bình. Vâng, công chúa thực sự, với nhan sắc tuyệt trần. Lại thêm tính tình dịu dàng, ấp như nước mùa xuân. Nếu so với Thanh Thanh thì cô công chúa này đúng là một trời một vực. Khổ cho Hạ Thanh Thanh, người vốn đã dành trọn trái tim cho Thừa Chí, giờ đây phải chịu cảnh ghen tuông không ngừng. Cô nàng bắt đầu lo lắng rằng một ngày nào đó, ai đó, mà cụ thể là nàng công chúa nọ, sẽ cướp mất chàng trai của mình. Ghen quá hóa căng, Thanh Thanh không tha cho bất kỳ nữ nhân nào dám bén mảng lại gần Thừa Chí, nhưng cũng chẳng thể khiến anh bớt mộng mơ về nàng công chúa hoàn hảo không tì vết kia. Người ta thường nói, cuộc đời lắm bất công, kẻ ba hộp sữa, người không có hộp nào. Nhưng vấn đề ở đây là không phải hộp sữa nào cũng dễ dàng uống. Có loại ngọt ngào tan chảy trong miệng, lại có loại chua lét làm xước cả cuống họng. Tình trường của Viên Thừa Chí chính là một bức tranh đầy sắc thái như thế, vừa ngọt ngào vừa éo le, vừa làm người ta ghen tị vừa khiến người ta thương cảm. Điền Quy Nông, Phi Hồ Ngoại truyện. Điền Quy Nông, một nhân vật khó ai quên được trong tác phẩm Phi Hồ Ngoại truyện, là bang chủ Thiên Long môn phe Bắc Tông. Kim lão gia đã không tiếc lời khi mô tả Điền bang chủ, mi thanh mục tú,
khí vũ hiên ngang, cộng thêm vẻ ngoài hào hoa phong nhã như một soái ca bước ra từ truyền thuyết. Với dung mạo này, việc chinh phục trái tim người đẹp chẳng phải điều gì khó khăn với ông. Điển hình là chuyện tình éo le giữa Điền Quy Nông và Nam Lan, vợ của đả biến thiên hạ vô địch thủ Miêu Nhân Phụng. Người ta thường nói, ván đã đóng thuyền thì coi như xong, nhưng Điền bang chủ thì khác. Ông không chỉ phá thuyền mà còn đóng lại, một cái đinh to hơn nhiều, khiến cả giang hồ phải chấn động. Tuy nhiên, nói đi cũng phải nói lại, không thể phủ nhận rằng Điền Quy Nông có cơ hội chen chân vào cuộc sống của đôi vợ chồng này cũng bởi vì hôn nhân của họ thiếu tình yêu thực sự. Nam Lan đến với Miêu Nhân Phụng chỉ vì cảm kích ân cứu mạng, ngoài lòng biết ơn, giữa họ chẳng có chút lãng mạn nào. Miêu đại hiệp tuy võ công cái thế nhưng tính tình lại khô khan, hoàn toàn đối lập với phong thái đẳng cấp cua gái của Điền bang chủ. Một bên là người đàn ông cứng nhắc, một bên là chàng soái ca ngọt ngào, kết quả ai thắng, chắc không cần nói cũng rõ. Chuyện đời là thế, Điền Quy Nông không chỉ đẹp trai mà còn khéo léo, biết cách tận dụng cơ hội để trở thành người đặc biệt trong trái tim Nam Lan. Dẫu hành động của ông có gây tranh cãi, nhưng tài cua gái phá cách này thực sự đáng để giang hồ phải kính nể hoặc là bật cười. Đoàn Dự, Thiên Long Bát Bộ. Đoàn Dự, chàng vương tử tài hoa của đại lý, vốn được định sẵn một cuộc sống an nhàn với danh phận hoàng tử. Nhưng trời cao dường như muốn thử thách trái tim si tình của anh bằng những bi kịch tình yêu oái oăm đến khó tin. Cuộc đời của Đoàn Dự bắt đầu rẽ sang hướng khác kể từ khi anh gặp Trung Linh, một cô gái hoạt bát, trong sáng và vô cùng đáng yêu. Trái tim chàng lập tức rung động, những tưởng đã tìm được ý chung nhân giữa giang hồ rộng lớn. Nhưng khi tình cảm vừa chớm nở, sự thật kinh hoàng bất ngờ ập đến. Trung Linh là con gái của Đoàn Chính Thuần, tức em gái cùng cha khác mẹ của anh. Bi kịch đầu đời khiến Đoàn Dự chết lặng, lòng tan nát nhưng vẫn phải cố giữ vẹn tình anh em. Chưa kịp nguôi ngoai nỗi đau, Đoàn Dự lại gặp Mộc Huyền Thanh, một thiếu nữ cá tính, mạnh mẽ và đầy khí chất. Nàng chẳng ngại ngần thể hiện tình cảm mãnh liệt dành cho anh, khiến trái tim tưởng chừng đã nguội lạnh của Đoàn Dự lại một lần nữa rực cháy. Nhưng số phận dường như không muốn buông tha cho chàng. Chỉ sau một thời gian ngắn, Đoàn Dự phát hiện ra rằng Mộc Huyền Thanh cũng là em gái ruột của mình. Cơn ác mộng dường như không hồi kết, biến anh thành người si tình khổ sở nhất võ lâm. Trong lúc lòng đầy đau đớn, Đoàn Dự tình cờ gặp Vương Ngữ Yên, người con gái mang vẻ đẹp như tiên nữ dáng trần. Nàng là hóa thân hoàn hảo của bức tượng thần tiên tỷ tỷ mà chàng từng ngưỡng mộ. Trái tim của Đoàn Dự lần nữa đập loạn nhịp và anh quyết tâm theo đuổi tình yêu này đến cùng. Nhưng một lần nữa, giấc mơ tình yêu của chàng lại sụp đổ. Sự thật đau lòng được hé lộ, Vương Ngữ Yên cũng lại chính là em gái của Đoàn Dự. Cả ba người con gái mà anh yêu đều mang chung dòng máu, khiến Đoàn Dự trở thành nhân vật bi thảm bậc nhất trong giang hồ. Thế nhưng, trời cao vẫn còn chút lòng thương. Trong một biến cố, Đoàn Dự phát hiện ra sự thật chấn động, ông Đoàn Chính Thuần không phải là cha ruột của anh. Sự thật này vừa giúp Đoàn Dự thoát khỏi bi kịch yêu nhầm em gái, nhưng cũng để lại trong lòng anh một khoảng trống mênh mông về thân phận thực sự của mình. Từ một hoàng tử đại lý ngây thơ, si tình, Đoàn Dự phải đối mặt với hàng loạt bi kịch tình yêu ngang trái. Dù không có ý định đi tu, nhưng chặng đường tình cảm đầy chông gai đã khiến chàng trưởng thành hơn, hiểu rõ hơn về giá trị của tình yêu và cuộc sống. Tuy đau thương, nhưng hành trình của Đoàn Dự mãi là một trong những câu chuyện đáng nhớ nhất trong võ lâm. Vậy là chúng ta đã cùng điểm qua những Mỹ Nam đầu tiên trong danh sách top 15 thiên hạ đệ nhất Mỹ Nam của tiểu thuyết Kim Dung. Dù đẹp trai hay tài hoa, mỗi nhân vật đều có những câu chuyện đáng nhớ và đôi khi không thiếu những bi kịch đẫm nước mắt. Nhưng đừng vội, hành trình của chúng ta chưa dừng lại ở đây. Hãy cùng đón xem phần tiếp theo để tiếp tục khám phá những gương mặt sáng giá khác. Nếu bạn yêu thích nội dung này, hãy nhấn like, đăng ký kênh và chia sẻ với bạn bè để chúng ta cùng lan tỏa tình yêu kiếm hiệp. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn ở phần 2 trên kênh Nagi Kiếm Hiệp và Huyền Sử.